Thần dân nước Việt quỳ phục dưới chân ta. Tiến quân! Trận Bình Giọng, nhà ngươi đã bắn chết vua Hàm Lư. Là dương phủ của nhà ngươi. Này, món nợ ấy nhà ngươi phải trả. Ta sẵn sàng. Ta chỉ cầu xin một việc. Cứ nói. Xin dung mạng cho các tối thần của ta.
và xin đừng tàn sát con dân nước Việt. Phu quân, đại vương, phu nhân, thiếu bá, hãy can đảm lên, chúng ta sẽ chết như những kẻ anh hùng trên chiến trận. Phu quân, được chết chung với phu quân đó là điều ước mơ của thần thiếp. Thần thiếp chỉ chạnh thương cho phu quân mới nửa chừng sự nghiệp. Phu nhân, phu quân ơi, rồi đây chiều chiều ai đứng bên bờ sông trông chờ trong gió đưa trăng ngàn soi bóng nhớ ai sương đậm đôi vai gầy non nước đen điêu tàn cánh đời ly tan xin giả biệt núi sông muôn đời. Phu quân ơi, phía sau lưng ta là một dải quê hương đang thổn thức nỉ non vì cơn biến loạn. Mặt ta là hàng vạn quân tù đang ngoái giáo vô gương. Ở đây thiêu chén quỳnh tướng để thần thiếp ân cần tiễn đưa phu quân với lời thương cảm. Chỉ xin hát ru một bài ca đưa tiếng phu quân vào trong giấc mộng em mà đêm. Phu nhân, lời hát đơn sơ nhưng chứa cả thâm tình. Nhìn dải cuối cây ngủ dồi trong sương xám, nghe sông tính giang thổn thức ngủ tình. Tình làm mềm hiểu phu quân, nhưng những lời định biệt nào mà không đông đầy nước mắt. Không chỉ thiếp chỉ là thương tình nhi nữ nén cơn đau sau lệ cứ tuôn trào. Phu nhân hãy can đảm lên, đừng làm mềm yếu lòng ta. Trong biến loạn tử việc sinh ly là thường sự. Thần thiếp xin tạ lỗi với phu quân và kêu hãnh được chết cùng phu quân trong phiên loạn. Ôi những lời ngọt mềm của phu nhân như ngọn gió từ mặt sông tích giang thổi này, ta hít thật đầy cho căn buồn phôi mà nghe lòng phơi phới như kẻ sắp đăng quang. Hả thần xin cúi đầu chịu tội trước đại vương, thần làm ước mà để cho non sông tan biến. Thành quách điêu tàn quân dương bị bắt xa của muôn mình chồng mãi trần không đủ thời giờ để kể lễ chuyện hơn thua. Hãy ngẩng cao đầu để chờ đau y phu nhục dinh nào cũng chôn hết xuống hồ sâu. Đại vương, xin đại vương ra lệnh giết bỏ bại quân, bình định cuối kê để sớm kéo quân về cô quốc. Việc câu tiễn, nhà ngươi đã đến giờ đến tối, chúng ta đang chờ đợi, xuống tay đi. Xin đại vương ban lệnh.
bọn chúa tôi câu chuyện ngay tại nơi đây. Tàu dân không, hãy đưa bọn chúng về Ngô Quốc. Ta muốn lấy máu chúng để tế lễ tiên dương của ta tại nơi nhà Thái Miếu. Năm dài đằng đằng, lòng ta nung chính nỗi thương đau. Phu quân, tâm thân bại quốc như chim lòng cá chậu, ta về Ngô là một kẻ nô dân. Phu quân, xin phu quân hãy ẩn nhẫn đợi chờ. 3 năm rồi còn gì nữa, 3 năm rồi ta đã quên mình là một vị quân vương của nước Việt. Ta đã nằm gai nếm mật, ta đã chăn ngựa của quân Ngô, ta đã nếm phân của kẻ đại thù đại quán. Phu quân, ngày nào được trở về đất Việt, ta sẽ đưa quân vượt Thái Hồ đạp nát Cô Tô. Kìa thiếu bá, mùa đông về chậm, trời lạnh cắt da, thiếu bá đang làm gì đó? Dạ hạ thần phải gánh ít nước sông lên chuồng ngựa, ngựa quân Ngô uống gần cạn nước Thái Hồ. Thiếu bá, thiếu bá thật xứng đáng là tri kỷ của phu quân. Dù trải qua bao năm gian lao khổ nhọc, nhưng thiếu bá vẫn pha trò để làm vui dạo phu quân. Thiếu bá, ngày nào ta trở về nước Việt, ta sẽ chia đôi ngôi báu cho khanh. Ngày nào ta chiếm được đất Ngô, ta sẽ dành ngai vàng nhà Ngô cho khanh đó. Đại vương, hạ thần là nô bộc của đại vương, hầu hạ đại vương đó là bổn phận của hạ thần. Không, khanh là người cùng chia gian khổ, cùng chịu nhục nhằn với ta, khanh phải được chung hưởng những gì ta có được. Dạ đa tạ đại vương, hạ thần chỉ mong đại vương bền tâm chịu đựng, để mai kia xuôi thuyền về Cô Quốc, kết chặt tấm lòng xây dựng lại quê hương. Sau những ngày tháng đau thương, lìa xa sông núi, từ khi bãi trận nơi cõi Tây Sơn và bị giam cầm chốn ta phương, nuôi chất niềm đau sông men căm hận, đêm từng đêm ta chặn túi đau sầu, nhớ từng dấu ngựa của quân hùng.
dậm nét lên đồng cỏ quê và những kinh thành tan quân. Xin phu quân bớt xúc động trong lòng để tránh một tai họa hại mình. Lời của quân phu nhân là vàng ngọc, xin đại vương hãy giáng bình tâm. Trời đã sắp hoàng hôn, tại sao có tiếng kiển lạ từ phía Cô Tô vọng lại? Theo hạ thần được biết, đêm nay Ngô Dương sẽ tế lễ tổ tiên tại nhà Thái Miếu. Ngô Phục sai tế lễ tổ tiên, còn ta Thái Miếu đâu để cho ta tế lễ? Đại Dương, chúng ta là bọn người vong quốc. Vong quốc? Vong quốc? Ôi, ta đau xót đến điên cuồng. Phu quân, đất nước Việt đang chờ đợi phu quân trở lại. Nhà Thái Miếu đang đợi phu quân thắp lại nén hương xưa. Phu nhân, ta quẩn tri qua rồi. Thiếu bá, nếu không có khanh, chắc là ta chết mất. Đại Dương, Phạm Lãi này lúc nào cũng là kẻ nô thần, luôn luôn kề cận bên Đại Dương. Ngô Phục sai đến Thái Miếu sẽ đi ngang qua con đường lẫn phía trước đây. Chúng ta phải làm gì, thiếu bá? Đại Dương và quân phu nhân hãy đến quỳ một bên vệ đường, chờ cho đoàn xe của Ngô Dương qua khỏi. Ta phải làm vậy sao? Đó là khổ nhục kế, để có dịp cho hổ về rừng, cho đại bàng tung cánh. Phu quân, phu quân hãy nghe lời thiếu bá. Phu quân hãy cùng thần thiếp đi ngay. Đi đi Đại Dương. Cối kê sơn hề diêu phong chi lân, Cô Tô thành hề hán dĩ quân thiên. Hán dĩ quân thiên hề chúa tôi cám phần, trắng nước Thái Hồ hề cháy rụi qua điên. Bài ca vong quốc. Phạm Lãi, nhà ngươi nuôi dưỡng quốc hận thâm sâu đến thế sao? Bẩm tướng gia, tướng gia biết rõ tên tộc của Bồi thần. Ta còn biết mi và dân chúng và bọn tôi thần nước Sở, lìa bỏ quê hương mượn nước Việt làm nhà. Khác khen tôi có chí khí là một tướng quân, nhưng cũng biết tài trai mà đem làm mọi xứ người. Ngài tướng quốc ngũ tự tư danh gian thiên hạ, bỏ Sở Dương mượn Ngô Bất làm nhà. Tại sao ta với ngươi đều bỏ Sở theo người ngoài? Kẻ diệt Ngô nước Sở, người diệt Sở. Loài giống bổn các người tư lợi thù nhà đều giống ngoại. Tử tư ta ở Sở 30 năm Sở vững bền, nhưng hai ta đã bỏ Sở rồi, ôi còn đâu qua nữa quê hương. Thừa tướng thủ như Bồi thần đây là một con dân mất nước, Sở quốc đã tan hoang mà nước Việt cũng không còn. Đâu dám bàn chuyện thiên hạ với một danh nhân. Dưới ta cậu tiễn đáng tội biêu đầu, nhưng lắm khi con người phải đầu hàng số mệnh. Chúa tôi bay mới còn sống đến ngày này, nên nhớ tử tư này còn sống tới ngày nào thì quân Việt đừng học đặt quốc đến Cô Tô. Bẩm tướng gia, Tể quân và quân phu nhân đang quỳ một bên vệ đường để chúc mừng Ngô chúa. Thật là nham hiểm, câu tiễn đã sử dụng đủ mọi mánh khóe hạ mình, bảo sao Ngô Dương không lầm lẫn. Chúa tôi của hạ thần đã mang nặng ơn sâu của Ngô chúa, chỉ mong có dịp để đền bồi. Đó là những lời nói đầu môi, những tình cảm giả dối. Ta đã nhìn thấu suốt ruột gan nhà ngươi. Nhà ngươi không qua mắt được ta đâu. Lúc nào ta cũng chủ trương giết Câu Tiễn, mà nhất là nhà ngươi. Ngũ tướng gia, trời ơi, Ngô quốc còn ngũ tử tư, hận thù của Việt quốc như trăng chìm trong bể lạnh. Thiếu bá,
Ngũ Tử Tư đã đến đây, Tâu Vân, lão vẫn quyết một lòng giết ta, giết sạch hết những mầm mống hận thù trong lòng người Việt quốc. Chúng ta phải tìm cách giết lão già ấy trước. Trừ Ngô Phù Sai, không có một sức mạnh nào có thể giết được lão già họ Ngũ. Chúng ta phải tìm cách chia sẻ tình chúa tôi của họ mới hy vọng được ngày mai. Thiếu ba, chúng ta phải làm sao đây? Tâu Đại Dương, con đường sống cuối cùng là phải xóm lìa Ngô quốc. Sớm lìa Ngô quốc, 3 năm rồi chúng ta chờ đợi đây mỏi mòn, 3 năm rồi chúng ta chết dần trong đông hàn tuyết lạnh. Tuổi thần Câu Tiện xin kính chúc Đại Dương ngàn tuổi thọ. Việc Câu Tiện, dạ. Ta giam giữ nhà ngươi nơi đây đã được bao lâu rồi? Tâu Đại Dương, cuối mùa đông này nữa, tuổi thần được hưởng hồng ân của Đại Dương đủ 3 năm. Hả? À, đã 3 năm rồi. Tâu Vân, 3 năm qua không lúc nào Câu Tiễn không nhắc đến ân đức của Đại Vương. Không, ta không tin như vậy. Ta và Câu Tiễn là hai kẻ chẳng đội chung trời. Mỗi lần tê lệ thay miêu là ta nhớ cừu hận của Tiên Vương. Mỗi lần thấy mặt Câu Tiễn là ta muốn phanh da xẻ thịt. Dương huynh, Dương huynh còn chần chờ gì nữa? Hãy lôi cổ bọn Vong Quốc đến pháp trường để trả thù cho tiên đế. Không, ta muốn bọn chúng kéo dài thêm nỗi nhục nhằn đau khổ để biết rằng chọn cái chết chẳng phải dễ dàng đâu. Tâu Đại Vương, hạ thần không tin rằng Đại Vương quan tâm sự sống chết của Tệ Quân đến thế. Tại sao ta lại chẳng quan tâm? Đại Vương hào khí ngất trời, Tệ Quân như một loài cỏ mọn. Chẳng lẽ Đại Vương dành sức nóng dữ dội của mặt trời chỉ để thiêu hủy một loài cỏ nhỏ nhoi sao? Câu Tiễn cũng là một vị vua như ta vậy. Một vị vua Vong Quốc chỉ xứng đáng làm kẻ hầu ngựa cho Đại Vương thôi. Mà thật sự Tệ Quân đã hầu ngựa cho Đại Vương đã gần 3 mùa cây trúc lá. Dương huynh, gã này là ai vậy? Bẩm quận chúa, gã là tối thần của kẻ bại trận, tên gã là Phạm Lãi. Phạm Lãi? Phạm Thiếu Ba, tên gã lừng danh từ Việt sang Ngô. Ta không ngờ tuổi còn trẻ quá. Bẩm dân, gã còn trẻ hơn tôi nữa. Thôi, tướng phụ đã mấy lượt dặn ta hoặc dùng gã hoặc giết gã. Dương huynh, Tâu Đại Dương, Phạm Lãi chỉ là một tên cuồng, có lời xúc phạm đến Đại Dương, tội thần xin nhận hết. Tên cuồng à? Nếu tên cuồng này bằng lòng theo Ngô Quốc, ta sẽ dành cho chiếc ghế đại phu để cùng ta chinh phục bốn trời, sống khổ nhục làm chi nên thành thất tối tâm này. Chúa của nhà ngươi chỉ là một tên hèn hạ, chí lớn không thành cam sống kiếp nô nhân. Hạ nhân đây mới thật là một tên hèn hạ, không xứng đáng chi cho Đại Vương lưu tâm trọng dụng. Là một kẻ tôi thần mà để quốc phá và dầm. Nhà ngươi còn cả một tương lai và sự nghiệp, theo Dương huynh ta để gồm thấu thiên hạ. Ta sẽ mở rộng liên cương những ngôi bá chủ, giết Câu Tiễn chỉ là mặt khác dưới chân ta. Vậy xin Đại Vương hãy mở rộng ơn trời cho Tệ Quân được quay về cố quốc năm xưa. Ân đức của Đại Vương như biển rộng sông dài, thần nguyện trọn đời khắc cốt ghi xương. Đang dân ngự muội nghĩ sao về những lời cầu xin của bọn họ? Tâu Vương huynh, Câu Tiễn
Tiễn là kẻ thù của Tiên Dương, không thể nào dung thứ được. Nhưng còn Phạm Lại, gã là một kẻ tôi trung, xin Dương huynh rộng lượng để được tiếng thơm là trọng đại hiền thần. Xin đa tạ sự lưu tâm của quận chúa, nhưng hạ thần không thể tách rời với Tệ Quân. Sống cùng sống, chết cùng chết, cho trọn câu thần tử. Thiếu ba Đại Dương, thiếu ba hãy nghe lời chúa, hãy về Ngô dùng dậy chi làm cây, đừng quan tâm đến sự sống còn của một vị vua vong quốc. Đại Dương ơi, hạ thần sang đây là để hầu hạ Đại Dương, chứ không phải sang đây để nhận áo mão cân đay của Ngô chúa. Thì dù cho phải chết giữa độ thanh xuân, lòng cũng yên vui khi ân nghĩa đã đền bồi. Chỉ mong sao Đại Dương được trở lại quê. Dòng sông Tích Giang sóng vẫn nhớ thương buổi liền, thiếu ba lòng ta cùng sống xa. Chia cách đôi đường tình tôi chua của hai ta. Đại Dương, thiếu ba, nhà ngươi là một tên cuồng, muốn chết à? Được, nhà ngươi sẽ được chết theo chúa của nhà ngươi cho trọn tình trọn nghĩa. Dương huynh, tùy Dương huynh định liệu, tiểu muội xin phép được cáo từ. Tình chua tôi của nhà ngươi làm cho ta ít nhiều xúc động. Ba Hy, dạ. Theo thái tệ, họ đang chết hay được dung tha? Muốn tâu Đại Vương, theo hạ thần có ba điều họ đang được dung tha. Cứ nói. Muốn tâu, điều thứ nhất, trong ba năm làm thân giữa ngựa, cậu Tiễn không dám than thở một lời. À, còn điều thứ hai, cậu Tiễn đã nêm phận của Đại Vương để tỏ lòng tận trung tận nghĩa. Nói thật với Đại Vương, cái việc nêm phận này dù là con của Đại Vương hay là hạ thần cũng không thể nào làm được, vì nó. Và còn cái điều thứ ba, Đại Vương nên mở rộng lòng nhân để mưu đồ nghiệp phá về sau. Hay, hay lắm. Lời của Ba Hy rất hợp ý ta. Dạ. Hạ thần xin phản đối. Tương phụ, theo tương phụ ta phải cư xử thế nào? Tâu Đại Vương, còn chim bay trên cao ta còn muốn dương cung bắn nó, huống hồ nó đang quỳ một dưới chân ta. Đại Vương phải giết sạch chúa tôi Cấu Tiễn để khỏi hối hận sau này. Tương phụ, ta chẳng thương yêu gì Cấu Tiễn, nhưng sợ giết người quy phục là trái với đạo trời, và lòng người sẽ oán trách. Tâu dân, lòng của Đại Vương thật là nhân hậu. Thái tệ Ba Hy, ông đã vì món tiền đút lót của kẻ thù mà định bán rẻ đi non sông Ngô Quốc. Đó, Đại Vương nghe chưa? Trước mặt Đại Vương mà quan tướng quốc vẫn miệt khinh thần hạ, tôi cũng là quan mà gặp mặt cứ chửi. Ta chỉ kính trọng những kẻ tận trung báo quốc, cho ta không thể hùa theo bọn xiểm nịnh cầu vinh. Theo tướng quốc thì ai là người tận trung báo quốc, ai là bọn xiểm nịnh cầu vinh? Ta suốt một đời phò trợ Tiên Dương,
dùng pháo sông tên tung hoành thiên hạ, tạo dựng cho nước Ngô lấy lừng khắp bốn phương. Chẳng lẽ thế tể cho ta là phù xiêm mệnh, ban vẻ lương tâm vì chút quyền lợi nhỏ nhoi? Tương quốc từng ý công mình mà khinh rẻ bạn đồng liêu, tôi cũng là công thần sống chết với tiền dương. Nhưng ông đã vì quyền lợi riêng tư mà muốn tha cho vua Diệp, đó là ý của đại vương muôn mưu đức thì anh. Đại vương đã lầm vì khổ nhục kế của chúa tôi Câu Tiện, tại sao ông còn muốn tiếp tay thả cọp về rừng? À, việc đó thì tướng quốc hãy hỏi lại đại vương, chứ Ba Hy này làm gì có quyền quyết định. Tâu đại vương, đại vương vẫn muốn thả cọp về rừng. Phải, tướng phụ phải dành cho ta có chút quyền hạn của một vị vua chứ. Nếu thà chúng nó, sau này đại vương sẽ hối tiếc. Tướng phụ vẫn khinh ta như một đứa trẻ con. Muốn tâu hạ thần cam đắc tội, nhưng đây là gì sự nghiệp của đại vương? Chẳng lẽ ta không quý trọng sự nghiệp của ta bằng tướng phụ? Chí lý, chí tình, lời của đại vương như khuôn vàng thước ngọc. Bá Hy! Cái gì dữ vậy là hết hồn? Ngồi bao của nhà Ngô sẽ do bàn tay nhà ngươi hủy hoại. Đó, đại vương thấy chưa? Lão quyết trúc lên đầu của hạ thần bao nhiêu là tội nghiệt. Lão là một người rất tốt, nhưng lão muốn tước đoạt hết quyền hạn của ta. Ta là chúa, là vua, mà lão vẫn muốn bắt ta phải làm theo ý lão. Tâu dân à, ta mời quá. Dạ. Việc tha giết Câu Tiễn ta sẽ tính lại sau. Đại vương ngàn tuổi thọ. Thế nào rồi vợ chồng Diệt Dương cũng về cố quốc, nhớ đừng quên công thái tể Ba Hy này. Bẩm dân, tại hạ sẽ không bao giờ quên ơn thái tể. Phu quân, thần thiếp lo sợ đến kinh hồn khi nghe những lời của Ngũ Tử Tư như dao kiếm. Xin đại vương và quân phu nhân yên cả, Ngũ Tử Tư càng ngăn cản chừng nào là chúng ta càng trốn chừng ấy. Ngày ấy ta đã mỏi mòn chờ đợi, thời gian như đêm từng nhịp thở trong tim. Phu quân, phu nhân ơi, ngày đó quê hương mình như mơ hồn, trắng nhuộm vàng trên tân tích vàng. Thiếp sẽ ngồi chút rượu đại phu quân để hồi tưởng những tháng năm đầy gian khổ. Ta sẽ uống cạn chung rượu lòng cho vơi đi nỗi sầu giống quốc. Ngày tháng đau thương chất chồng nơi thạch thất, khi ngọn đông phong hiu hắt lạnh bên trời. Ta nhớ hàng lệ long lanh trên đôi mắt mỹ miều, và phu nhân đã vội vàng quay mặt để cho ta được vững dạ yên tâm. Bếp lửa đêm khuya bập bùng cháy dở, không ấm được lòng của những kẻ liêm. Ngoảnh mặt nhìn về quê cố chập trùng xa, còn cố quốc lạnh chìm trong thương nhớ. Phu quân, xin phu quân ơi dằn bớt niềm thương cảm, đợi một ngày trở lại chung quê xưa. Ta chỉ chẳng thương cho số phận của phu nhân, thân liễu yêu bị đỏ đài nơi lao ly. Phu quân ơi, thần thiếp được cùng hưởng với phu quân những vinh sang ở phía trời cố quốc,
dòng sông dài. Ngày tháng bên nhau chung sầu chung khổ, kết chặt một đời số phận quyền quyên. Đêm từng đêm tiếp cầu nguyện với ơn trên, phù hộ phú quân sông qua cơn đại nạn. Thuyền vượt thái hồ trở về quê cũ, tiếp tục đoạn đường bỏ dở đã từ lâu. Ba năm sống tuổi hờ nơi thạch thất, phu nhân đã chịu bao nhiêu nỗi nhọc nhằn. Phu quân xin đừng quan tâm đến thần tiếp, hãy kiên tâm bảo trọng ly thân già. Phu nhân, ta thương nàng đang độ thanh xuân, chưa được hưởng những ngày vui nơi cố quốc. Thân liễu yếu sớm giải dầu mưa nắng, tuyết đông hàn trằn trọc nhớ quê. Bếp lửa đêm khuya không ấm lòng lữ thứ, trăng bên trời vò gió lạnh từng đêm. Chiếc áo mong manh trăm đường chỉ ve, nàng vẫn bền lòng chia thống khổ cùng ta. Những chiều đông nhìn đàn nhãn về nam trốn lạnh, thêm chạnh lòng hoài cảm đất quê xa. Nếu không có nàng chia sẻ nhiều bất hạnh, chắc là ta chết mất kia từ bao giờ. Phu quân đừng làm cho thần thiếp thêm kiêu hãnh. Đó là sự thật, nàng và thiếu bá là hai giọt nước ngọt tưới mát lãi hồn ta. Đại dương, quân phu nhân. Thiếu bá, thiếu bá, có điều gì trọng đại? Thần xin chúc mừng đại dương. Thiếu bá, đại nạn đã qua rồi, chúa tôi mình sẽ được quay về cố quốc. Thiếu bá, có thật không thiếu bá? Thiếu bá hãy bình tĩnh lại, sự việc như thế nào? Dạ muôn tâu, sự việc và hạ thần quên hết rồi. Ta xin chúc mừng Diệt Dương, kỳ hạn thọ hình vừa qua khỏi. Thái tệ, Ngô Dương ra lệnh cho ta đêm nay mời vợ chồng Diệt Dương đến dự yến tại Cô Tô Đài, có lẽ ngày mai sẽ cho trở về cố quốc. Xin đa tạ ân đức của Ngô Dương, tội thần câu tiện nguyện làm thân khuyển mã để đền ân đáp nghĩa. Dạ, đây chiếc trường bào duy nhất đại dương hãy mặc vào để ra mắt Ngô Dương. Diệt Dương hãy yên tâm, ta sẽ lo liệu cho phu nhân tất cả. Thôi chúng ta lên đường. Tâu dân. Sông nước trôi êm đềm, nắng ấm
nói người ta là kim quan đại đại gì đó mà còn nhỏ, hay gọi mình là con bé đó. À, cái chị này nói có ngộ không à? Tại sao nói đại mà còn nhỏ? Đại thì phải lớn chứ, còn ông gọi mình là ai giữa chúng này đây? Gọi chị hay gọi tiểu cô nương, gọi em hay hay là gọi cái ả này? Thôi em chịu thua, xin hòa các chị để em ngồi đây em đợi mà em giặt. Cho rồi mấy đoạn xa thuyền trôi qua em mới chịu về. Má thuyền ơi, thuyền ơi thuyền, ở dưới thuyền có ai quen với em đi? Thôi không có giỡn rồi nha, đừng có trêu người ta. Nhan sắc tử là có hai người, phải chăng em với cô bé con này là một cặp? Không, hình với bóng kia mới là một cặp. Láng xẹt à, thôi đi về, về, về đi tụi bay ơi, để cho bóng nói chuyện với hình. Nè, cô bé con đang nghĩ ngợi gì mà xuất thần ngơ ngẩn? Dạ em nhìn con thuyền sao mà nó ngơ ngẩn. Nè cô bé con ơi, con thuyền còn đang lấn quẩn vì bên cô vẫn còn đây và còn đố cây dừa xa. Kìa Phạm đại phu, Phạm đại phu nói gì lạ vậy? Cây da xưa, cây còn nguyên, bến vẫn còn nguyên, con đò còn nguyên chở mộng. Cô bé con ơi, nếu... Kìa, Phạm đại phu cứ gọi em bằng cô bé con hoài hà. Còn cô bé con sao cứ gọi ta là quan đại phu hoài vậy? Nè, từ dài mới gọi làm sao nè? Em mới gọi làm sao? Gọi làm sao cho thân mật một chút có hơn không? Em gọi bằng... Bằng gì nè? Bằng... Bằng đại ca được không? Này cô bé con ơi, vậy từ dài hãy gọi ta là Phạm đại ca mãi mãi nhé. Phạm đại ca, có những lần thuyền ghé lại trên La Thôn, rồi khoảnh khắc khuất mờ trong khói sông. Chiều ở đây bỗng nhiên chiều xuống chậm, sóng lao sao chìm lạnh trở La Thôn. Như ngắm mà ngồi trong quanh trời mù sương, ai thiệt nhớ băng khuân đứng lặng bên bờ sông. Vàng tóc tay
tây hương. Phạm Đại Phu. Không, không là Phạm Đại Phu nữa, mà là Phạm Đại Ca. Phạm Đại Ca cứ treo hoài hà. Không phải là treo dọc như buổi đầu tiên mình gặp gỡ, mà Đại Ca muốn lặng chìm trong nỗi nhớ bâng khuâng. Đại Ca nhớ gì? Tình đôi ta đẹp bao ước mơ. Người tha thiết tình thêm thắm nồng. Dẫu xa cách ta luôn có nhau. Lòng ghi khắc tâm chân tình ai. Truyền ra đi có biết bên tình. Luôn luôn nhớ về con lòng anh nhớ thứ là đêm nhớ thăm tình ai. Phạm Đại Ca. Tây Thi. Thôi hẹn em mùa trăng tới. Vâng. Đại Ca, Phạm Đại Ca. Nè, thuyền đã đi xa mà cô gái giặt xa còn la cà dưới bến. Thôi, hãy theo em về ra mắt quan đại phu người vừa gọi ta đó. Không phải gọi mà người mời các giai nhân đất Việt, mời người đẹp trữ La Thôn về cối kê dự tuyển. Xin tuân lệnh. Tàu chúa công, sau năm tháng tập tành khổ luyện, dòng kết tuyển trình diện 40 đó hải đường rạng rỡ. Ta có một thiếu bá chém tướng đoạt cờ, một tử hội quyết trù kế sách. Giờ thêm 40 thanh gươm báo sắc quân thành, mắm dâm trăm mảnh Ngô Phù Sai, duyên mặn mà sổ ngã Cố Tô Đài. Xin quy triệu những nữ kiệt anh thư để thần thiếp chiêm ngưỡng dũng nhân đi cứu nước. Tử hội sẽ làm đẹp giả phu nhân. Truyền cho tứ đội trưởng hải đường vào bệ kiến. Quân dương vạn tuế, quân phu nhân trường thọ vô khương. Hải tuần tự minh tánh khai danh. Phạm Đại Phu về ngân. Thiếu bá vào đây. Quân dương vạn tuế, quân phu nhân an khương. Thần lãnh lệnh dẹp giặc, nhờ ẩn phúc của quân dương nên giặc đã xếp giáp quy hàng, nên thần vội vã hồi kinh phục lệnh. Hãy cùng ta nâng chén tẩy trần và cùng ta tiễn đưa chư anh thư liệt nữ. Chư anh thư liệt nữ kìa, thì ra có phải cô bé mỹ lệ của ta không? Phạm Đại Phu. Đây, các anh thư có sứ mạng sang Ngô. Kia Di Quang, nọ Trịnh Đáng, đây Triền Ba, còn đó là... Đó là tiểu cô nương mỹ lệ của thiếu bá ở trên La Thôn. Chị ánh trắng sao cùng nắng tiếng hẹn hò, sông nhiệt nước nhiệt nhà chờ đợi. Một tám
sao bác tần xa lìa người yêu duy nhất. Rồi mãi đây ngọn sóng tiền đường xô lấp chiếc thuyền qua xa xa mãi bên tương sâu. Núi tương tư chờ tính giấc mộng đâu. Con chim việt xa lìa biển bắc biết bao giờ trở lại cành nam. Đau xót lòng sao qua quân lá xanh, tông phong chưa kịp lay cành hương thơm chưa đành phóng nhụy. Thần giới tây ti tưởng đâu đời đời gần vui, mà hôm nay bóng chim tăng ca dân mình. Đất Cô Tô ba năm mỏi mòn giữ ngựa, thiếu bá với ta tình như thủ túc. Tự hồi ta cũng không ngờ, Tô Quân Dương hạ thần với Phạm Đại Phu hoài nghĩa để huynh còn chung tình xứ sở. Ngoài chỗ Đồng Liêu còn chung tình chí hữu phò mô Quân Dương. Thương yêu nhau không kém thủ túc đồng bào, với nước gì không phải chôn chôn nhau. Nhưng cùng đồng thể dấu thịt nát xương tan, mà lòng vẫn không màng. Quỳ xuống đây tạ lỗi cùng Phạm Lại, và trang trọng nhắc nhở với Chiếu Bá một lời thề: công chưa thành dù mạng chúng ta vô giá, nhưng cũng sẵn sàng làm vật hy sinh. Tự hồi ta muốn trời ơi, hãy rót đầy ba chung rượu, rồi hãy đến bên ta. Chúng ta xin quỳ xuống đây tạ tội cùng Thiếu Bá. Quân Dương, quân phu nhân, đừng làm cho thần mang trong tội. Thiếu Bá, chính ta đây mới đắc tội với khanh. Bao nhiêu ngày nơi diễn xứ lưu đài, chúng ta đã đồng lao công khổ, cho đến khi được hồi cố thổ, khanh lại vì ta mà vất vả gian lao. Từng mùa xuân trôi khói cuộc đời, nên đối với hiền khanh tây thì là tia nắng đầu mùa, sưởi khói lòng giá băng, ta đây cũng rất xót xa. Nếu phải phân rẽ hai người, thôi đành để dẫn nước buồn trôi. Thần đã nguyện đem tấm thân này để đền ơn tri ngộ của Quân Dương, chuyển sanh tử coi thường thì đâu kể gian nan. Nhưng có điều thần băn khoăn trong dạ, hiện nay lại sao phải là tây ti. Đại ca ơi, xin giữ lại trái tim đau trong nhận phúc với ân cần đưa tiền. Rồi chốc nữa đây khi gói sống trên sông này tan biến, thì tiếng ngựa phi đông còn huyền gió giang đâu. Thuyền sang ngô chớ nặng mấy
nàng đã nặng tình vì sông núi, có lẽ nào ta giữ lại chút tình riêng. Tình của đại ca mũi ấp ủ mãi trong tim, dù cách trở xa xôi ngàn trùng mây. Tây tây ơi, sân vân tình thương thuyền rời, cố quốc mặt nước Trường Giang sóng bạc nô nhô. Ta tiễn đưa em một lần sau cuối, mượn gió ngàn xa tâm hồn một mà đổi lời. Đất Việt trời ngô xa cách mấy trời, mỗi độ thu về ngô đồng rụng lá, hàng liễu tương tư nhỏ lệ khóc tình ta. Nàng ra đi ẩn biển dưới quê hương, gái thuyền quyên góp mặt cùng sông núi, còn lại ta với nỗi buồn trong trái. Nhìn vùng thiên quen dĩ chi ta hàng bồng thiếu ba, ta không biết phải nói gì để chia bớt với Hiền Khanh. Ta đã làm khổ Hiền Khanh trọn đời trọn kiếp. Tây nương, sóng mắt này sẽ nhẫn chìm thuyền ngủ chúa, để một ngày hỏi ngộ với tình xưa. Muôn tâu lệnh phu nhân, tiện nữ chỉ mong làm tròn bổn phận, để đáp đền ơn nghĩa với quê hương, để rửa nhục non sông ngày giống quân, để khỏi phủ lòng ký thác của quân dương. Ngoài ra tiện nữ không dám ước mơ gì khác, phần bọt bèo trôi nổi một phương xa, đời con gái ra đi là đã ngất nơi phía trời ngô châu chẳng kiếp qua tàn. Phạm lại đại ca giọng cô hương sẽ reo khô lòng gái Việt, mỏi mắt nhìn ngã mắt trở về nam. Tôi rồi muốn dặm quang sang trời ô đất Việt ngàn năm ta từ. Thiếu bá, bậc đại trưởng phu như anh sao lại để cho tình yêu làm cho mình ố tối? Suốt ba năm sang ngô sống lưu đày nơi chuồng ngựa, anh phải hiểu rõ phù sai đâu phải nhan sắc nào cũng lung lạc được. Chỉ sợ tiện nữ không xứng đáng với những gì văn đại phu kỳ vọng, đem thân sang ngô với nỗi lòng u ẩn. Tiện nữ sợ cái nhan sắc u buồn sẽ không làm đẹp giả phù sai. Vì hận nước nàng phải quên đi niềm u ẩn, nụ cười sẽ thật tươi, khóe mắt sẽ long lanh, sẽ lung lạc một vì vua vốn dĩ đa tình. Vì hận nước nàng phải quên đi tất cả. Tử hội, anh đã có người yêu chưa? Nàng ở đâu? Sao không đưa nàng đến Ngô Quốc để nàng quên anh, cho anh quên nàng, xem có dễ dàng anh vừa mới nói. Thiếu bá, văn đại phu, ta hiểu rõ tâm tình của thiếu bá và Tây Thi, hãy để ta cùng hai người. Thiếu ba ơi, cho đến bây giờ và cho đến suốt đời ta, ta nhớ mãi những ngày lưu đài nơi đất lạ. Quân Dương với ta và thiếu ba cùng chia sức gian lao những chiều đông gió lạnh cắt da. Không một chén rượu, không một nhánh cùi khô sưởi ấm. Nhìn mảnh trăng khuya nơi phía trời viễn xứ, hồn nước non nắng triều nỗi sầu riêng. Nhưng lòng ta bao giờ cũng ước mơ và kỳ vọng một ngày trở lại coi kê nhóm bếp lửa chiều quê, cho khói trắng lên cao ấm lại núi sông ngà buồn. Ba năm thật khổ ly hương, đau xót khi đoạn đường, những đêm đông hàng khói
thắt thức, tuyết trắng mù trời lạnh thấu thịt xương. Thiếu ba vẫn bền tâm tìm lời an ủi cho ta và phu quân vững chi bền gan, chịu đựng nổi với bao nhiêu điều tuổi nhục, đợi một ngày kia vẫn lại nước kia ngon ngày. Bẩm quân phu nhân, đó là bổn phận của tôi thần, phải hầu hạ lĩnh quân cho đúng công thần tự. Rồi hôm nay được trở về cố quốc, mảnh trời thu vừa sáng lại dần trăng, thì thiếu ba lại thêm một lần đau xót, đưa tiễn người yêu ngàn dặm phía chân trời. Trăng rụng trên sông dũng dở khúc tiêu sầu, nhạc nước Việt ô trầm tiễn đưa gái Việt thuyền sang ngô, mờ mịt khoai sương buồn. Ta nhìn kẻ ở người đi lần quẩn khúc, càng sức chia càng đau khổ nhiều hơn. Thôi theo ba tay thi hài uống chung vĩnh biệt, chỉ có dần trăng chia sẻ nỗi thương buồn. Bẩm quân phu nhân ơi, thần cũng không thể nào quên được. Muôn tàu thuyền của sứ thần Ngô Quốc đã cập bến Trầm Ngư. Tử hội, trước giờ gái Việt lên thuyền sáng Ngô Quốc, ta không muốn một ai lui tới bến Trầm Ngư. Ta muốn dành riêng cho thiếu bá tiễn đưa tây từ tàu dân. Phạm đại ca, Phạm đại ca, à, Tây Thi tiểu muội, đại ca buồn, đại ca uống rượu, đại ca buồn, đại ca muốn lãng quên, giây phút tiện đưa thật là ngắn ngủi, men rượu nồng tiếp đài đoá đại ca thôi. Đại ca muốn quên để không còn được nhớ, đại ca muốn cười chỗ đau khổ lắng vào tim, đại ca để sang tinh sương khi thuyền rời cố. Đại ca còn thui thủi đứng bên sông,
thuyền xa dần lẫn khuất giữa trường giang, buồm nó gió chớ sầu sáng diện quốc. Đại ca ơi, trời diện quốc căm hờn giá buốt, em trông về quê cũ mệt mù xa, núi cách sông ngăn mấy dặm quang hà, sầu thương nhớ cô tô hồn nặng chiều. Tây Thi, Tây Thi ơi, tại sao ta không được nàng dân chén rượu tiện đưa, rồi dẫn buôn binh tiến thẳng sang ngô nhìn thành quách cô tô tan tầng trong biển lửa, mà ta phải tự tay rót đầy chung rượu cuối mặt tiễn đưa, nhờ kẻ mình yêu làm điên đảo nhà Ngô bằng nhan sắc quân thành. Nàng càng chen men cay, ta nuốt đắng cay vào tận đáy lòng. Chốc lát nữa đây thuyền rời bến lành, nàng ngoảnh lại nhìn ta trong veo, khôi sống trên sông vẫn ngang tầm mắt, dắt tiếng chèo quay nước cứ dần xa, dần tăng kia sẽ theo nàng về tắm nước Thái Hồ, còn tám lái này ở bên kia bờ thương nhớ. Dẫn muôn đời là phu bia của Phạm đại ca. Tây Thi ơi, ngày xưa tao ngộ ở Trữ La Tôn, nàng nũng nịu giận hờn khi ta gọi nàng là phu bia. Ngày nay dù Tây Thi có suốt đời làm cô bé của đại ca cũng không còn kiếp nữa, vì đất nghĩa trời Ngô đã xa cách muôn đồng. Không có niềm vui nhỏ nhỏ Trữ La Thôn thì đâu có nỗi đau nát ruột ở tiền đường. Nhìn nàng giặt lúa sông sao đầu tay ngọc, hồn ta nghe như sóng vỗ xôn xao. Chốc lát nữa đây thuyền quay mũi hướng về Ngô, cùng nhịp chèo cua trên sông nước trăng đáy nước tan tành từng mảnh bạc, lòng anh hùng cũng tan nát tơ dần trăng. Tây Thi ơi, rồi chúng ta sẽ tay ngộ, quân Việt sẽ vượt tiền đường về tận Cô Tô. Cô Tô đầy dục cao, Cô Tô thành ngạo nghệ, rồi sẽ nếm mùi cay đắng đổ nát của côi kê. Ha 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 ha
ta sẽ là kẻ đầu tiên đáp sát quân Ngô vào Ngô Tô để cùng nàng Tây Ngộ. Tây Thi ơi, chúng ta sẽ có ngày Tây Ngộ bằng không, sự hy sinh này còn có nghĩa gì đâu. Đại ca ơi, Tây Thi sẽ đem từng ngày nơi xứ lạ trời xa, cầu mong mọi sự sẽ đúng như lời đại ca vừa nói đó. Mọi sự sẽ diễn ra như vậy vì muốn dân Việt cũng đang mong từng ngày, mong từng buổi như Tây Thi. Và chị em chúng ta đem thân về xứ lạ người xa để có ngày đợi mong kia trông đến. Phạm đại phu, thuyền đã nhổ neo, trống đã dục khởi hành. Ta đã nghe và ta đã thấy, Trịnh Đan mai này về Ngô, nàng hãy thay ta ân cần chăm sóc Tây Thi. Dân, tiền nữ sẽ luôn nhắc nhở Tây Thi thân ở Ngô Bang, nhưng lòng vẫn còn nơi Việt quốc. Mùa đông ở Cô Tô sẽ vô cùng giá rét. Tiền nữ sẽ nhắc nàng, người dân Việt chịu cái rét tâm hồn lẫn cái lạnh ngoài da. Và phận sự của chúng ta là phải diệt cho được Ngũ Tử Tư, kình thiên thạch trụ của nước Ngô, để cho lòng người dân Việt cũng như lòng đại phu ấm lại. Thôi, nàng hãy dìu Tây Thi xuống thuyền. Còn đại phu? Ta sẽ đứng đây nhìn thuyền kia cho đến khi khuất bóng. Đại ca, hãy đi đi cô bé. Đại ca, ta sẽ gặp lại nhau trong điếu tàn đổ nát của Cô Tô. Tây Thi. Hoàng Thái Tể, ông từ Việt quốc về đây chắc mang đầy đủ vật công dân của Câu Tiện. Dĩ nhiên. Ông đã lập một kỳ công choi loại đối với Ngô Vương. Dĩ nhiên. Tôi không cần đọc bản kê khai, tôi cũng biết được món lễ đầu tiên của Việt Vương là vàng 30 cân lẻ 6, 1,200 nén thừa, lúa là gấm dốc 2,666 cây, mã não trân châu 30 bao lớn, san hô hải vị vô số kể. Còn những món Câu Tiễn đã riêng tặng cho ông, đó là tình cảm cá nhân, không có gì đáng nói. Nhưng tại sao ông còn chận bất bảo và công dân của chung công khố? Xin tướng quốc đừng nói xấu bạn độc liêu, tất cả đều được kê khai minh bạch. Tôi có thể giả mạo hàng trăm bản kê khai, nhưng thôi, đó không phải là điều quan trọng. Quan trọng chắc là những mỹ nhân nước Việt gửi sang đây. Ô, đẹp lắm, đẹp lắm, đẹp như một bức tranh tuyệt xảo, đẹp như tiên nữ giáng trần. Ông định tiếp tay đốt phá Cô Tô thành bằng mỹ nhân kia của bọn bại giống Việt quốc à? Nữa rồi, hoàng tướng quốc lại ghen tức trước công trình kho nhọc của Thái Tể Ba Hy. Câm miệng lại. Ta là kẻ có gươm lĩnh thượng phương, tiền trảm hậu tấu. Nếu ta chẳng thương tình nhà ngươi đã cùng ta phò trợ Tuyên Dương, rất nhiều công lao xây dựng nước Ngô này, ta đã giết nhà ngươi không cần suy nghĩ. Quyền lợi bạc tiền đã làm tôi mất nhà ngươi, cả Cô Tô thành cũng sẽ đổ nát tiêu tan. Hoàng tướng quốc lúc nào cũng nghĩ quay cho tôi, tôi sang đất Việt theo lệnh của đại vương, chớ nào đâu tôi đã tự ý chuyên quyền mà ông một lòng trách án tôi trung. Tôi trung phải biết khuyên vua điều hay lẽ phải, phải biết ngăn ngừa quỷ kế kẻ thù chung. Tôi trung gì mà định ban nước cầu Vinh,
đem nhan sắc quyến rũ vua vào sa đọa. Sa đọa. Thưa ngài tướng quốc, lũ chồn cáo còn thích mùi ngon vật lạ, còn bậc quân vương phải hạnh hưởng đủ mọi thứ vinh sáng. Cam dỗ sẽ đưa con người vào hố thẩm, mùi ngon là một thứ cẩm bẫy gớm ghê. Ông đã già rồi nên khô khan tình cảm. Nhà ngươi còn trẻ đâu mà sao lại hao sắc ham danh? Tôi là quan thái tể, địa vị cũng ngang ông. Nếu ông còn nhục mạ tôi quyết không nhịn nữa. Ta sẽ chém rụng đầu nhà ngươi. Đại vương nhập triều. Đại vương vạn tuế. Vạn vạn tuế. Bình thân. Bá Hy. Dạ. Khanh hãy cho ta biết qua về tình hình Việt Quốc. Muôn tâu đại vương, chúa tôi nước Việt vẫn một giả trung thành, dân nước Việt suốt ngày lo cài sâu cuốc bẩm. Nước Việt nghèo, dân Việt đói, lấy của đâu mà công hiến sang ô? Muôn tâu đại vương, Việt câu tiễn mặc áo thô quần vải, dành lũa là để dân tặng đại vương. Người dân Việt sống kiểm cần khắc khổ, góp bạc vàng để dân đáp nghĩa nước Ngô. Tội nghiệp cho chúa tôi câu tiện. Dạ. Tội nghiệp cho người dân đất coi kê. Dạ. Chỉ một trận bại quân phải cam sông suốt đời tủi nhục. Dạ muốn tâu đại vương, đó là một hình thức nhẫn nhục để nuôi dưỡng ý chí phục thù. Đại vương đã bị bọn ngu thần ru ngủ, rồi một ngày kia hối tiếc đã muộn mà. Tướng phụ, chỉ có bao nhiêu lời nói đó, nói hoài không chán sao? Đến chừng nào cô tô không còn hạ thần nữa, đại vương mới nghe những lời càng gian của ngũ tử tư này. Vừa thôi chứ quan tướng quốc, càng gian mãi cũng nhàm tai. Dạ muôn tâu đại vương, có tôi thần của câu tiễn đưa mỹ nhân sang đây đang đợi lĩnh bên ngoài. À, mỹ nhân à? Dạ. À. Dạ. Mỹ nhân tử cổ như danh tước, hay bất hư nhân gian kiên bạch đầu. Đúng rồi. Thời gian đối với họ phiền phức lắm. Dạ. Ba Hy. Dạ. Đưa họ vào đây. Tâu dân. Muôn tâu đại vương, đó là mỹ nhân kế của bọn chúa tôi câu tiện. Tương phụ, tương phụ thấy ta đã già chưa? Muôn tâu, đại vương còn trẻ quá. Ta đã đông chinh tây phạt, dứt cả tuổi xanh vào cơ nghiệp của tiên vương. Ta cũng cần có sóng mắt của mỹ nhân để soi dịu tâm hồn sau những ngày dài chinh chiến. Bóng sắc của mỹ nhân là những đường gươm bén nhọn. Một danh tài như tướng phụ mà sợ gươm sao? Nè, cần không, ta sẵn sàng chia đôi gái đẹp. Hạ thần quyết liệt chối từ. Tướng phụ tự khắc khe với bản thân của mình quá, để cố tình giác ngộ những lầm lạc của đại vương. Tướng phụ, muôn tâu đại vương. Muôn tâu đại vương, đây là sứ thần của câu tiễn đưa gái Việt sang Ngô. Dạ, Việt quốc tể quân câu tiện mang ơn thâm trọng của đại vương, sai tôi thần văn chủng sang đây kính dâng lên vài cánh hoa hèn để tạ ơn vũ lộ. Đất coi kê khô khan nghèo kém, gái Việt đẹp cỡ nào dám dâng hiến cho ta? Dạ muôn tâu đại vương, gái giang nam nhan sắc tầm thường,
không thể nào sánh được bằng Ngô Quốc. Một dải non sông gấm lụa tuyệt vời, hung đúc khi thiên tạo thành những bậc minh quân, cao giúp Cô Tô xoay mặt nước Tây Hồ. Thôi hãy đếm đi, đừng nhiều lời cá tụng, những tiếng ngọt lời ngon đều có dụng ý đê hèn. Gái đẹp sang đây nào phải dưới tâm tình, mà là quỷ kế mưu thâm để trả hận người Ngô. Hoàng tướng quốc việc này xin để cho đại vương quyết định. Gái việc sang đây nào có âm mưu gì? Sống mắt là môi để làm tối mặt mọi người, ta sợ có đầu rồi cũng sẽ ngửa nghiêng theo. Tướng hổ, ở đây ai là tối thần, ai là Ngô chúa? Hạ thần quỳ đây xin thọ tội dưới triều đường. Ta nào có bắt tội tướng phụ đâu. Thôi hãy đứng lên và lui ra khỏi nơi này. Hạ thần xin cúi đầu dâng theo thượng lệnh, chỉ mong đại vương hãy bảo trọng lấy thân vàng. Dù là tướng quốc cũng phải biết giữ lấy phận mình. Tôi có nói gì xúc phạm đến ông đâu. Là lương làm hết hồn hết vía. Nín, tôi có nói gì ông đâu. Lần nín. Thôi muôn tâu đại vương, hạ thần cam đắc tội. Ta cho phép tướng phủ hãy về đi. Tâu vân. Văn chủng, ta cho lệnh hãy để mỹ nhân được ngước mặt nhìn ta. Tâu nhân, trịnh đáng hãy ra mắt quân vương. Cẩn trọng. Bẩm vương, tiện nữ là trịnh đáng xin dập đầu cúi lại đại vương. Hãy ngước mặt nhìn ta. Đẹp lắm, gái nước Việt đẹp ngoài tưởng tượng của ta. Tây nương. Dạ. Hãy long trọng ra mắt đại vương. Bẩm vân, tiện nữ là gái Trữ La Thôn xin kính chúc đại vương ngàn tuổi thọ. Hãy ngước mặt nhìn ta và nói rõ họ tên. Tâu vân, tiện nữ quê hèn thấp kém tên gọi Tây Thi. Tây Thi. Đại vương. Tướng phủ, xin đại vương hãy giữ gìn phẩm cách của một đấng quân vương. Ta đã ra lệnh cho tướng phủ lui về, tại sao còn trở lại? Tướng phủ muốn cái gì đây? Muốn ngăn cản đại vương đừng đi sâu vào mê lộ. Tướng phủ, hãy lui ra, đừng làm cho ta nổi giận. Tướng phụ đã già rồi, về đi. Thần đã già nhưng thần vẫn còn sáng suốt để. Về đi. Xin tuân mạng. Thái tử. Dạ, dạ có thần đấy. Hãy ra canh chừng lão. Dạ tâu vân. Bá Hi. Kêu nữa. Dạ có thần đấy. Bảo cấm vệ quân thông kính ngõ môn quan. Tâu vân. Tất cả hãy bình thân cảm đội ơn đức đại vương. Tuyệt đẹp, đẹp lắm. Tây Thi, Trịnh Đáng, gây nước Việt đẹp mê hồn thiên tử. Ta đã quên mình là một đấng quân vương, ngồi bao đó hãy bước lên mà ngự trị, để ta dắt qua vàng theo mỗi bước dây nhân. Đại vương quá thương tình khen tặng, giống quá hèn sợ làm bận mắt thiên nhân. Không, ta muốn ở đây trọn đời để nhìn Tây Thi Trịnh Đan. Ta muốn uống ngàn chung ngự tử để ngủ vùi say trong nhan sắc yêu kiều. Trong sông mắt gợn tình xuân, rồi từng nhát ngã điệu bâng khuâng. Chiều tha lên tận non ngàn, đại dương đã từng
chờn trong giường mộng. Hai nàng là ai đó hòa xinh, làm cho bước kia thêm dài khờ. Đại dương phải nhớ lời, vừa thiết tha vừa ân cần nói đó. Ta nhớ trọn đời hai cành thiên hương giường ngự quyến. Đại ngộ đại dương nguyện ghi sâu vào thâm hàm. Vậy à, kia còn nương tử Tây Thi sao chẳng nói một lời chi? Tiếng nữ chẳng buồn gì chợt nhớ tới quê hương. Từ đây cách núi ngăn sông dời dời mấy phương trời. Tây Thi đừng quá ngu cờ mà mang trong tội. Hãy tươi cười lên cho quân như vừa già. Nhìn sông mắt sầu thương làm rung rinh cả cô tô đài. Tiếng nữ quê mùa sợ làm phiền lòng thiên tử. Ôi nét mặt mu hoài nhận chìm ta trong mưa bao. Đại dương. Cái gì đó? Đại dương đã bỏ quên Trịnh Đáng rồi. Tiên nữ có gì không vừa dạ quân dương? À không không không. Trịnh Đáng mỹ nương tươi như đó qua hai đường trước ngõ. À còn Tây Thi nương tử thì đẹp u sầu như một cánh phù du. Này dân chúng đại phu. Dạ dạ tâu đại dương. Tây nương ngoài nhan sắc phi phàm lại có một chút tài đàn hát. Biết hát nữa à? À hay, hay lắm. Nàng hãy hát một lớp tuồng cho ta xem thử. Tu dân, tiện nữ xin hát một lớp tuồng Hằng Nha Hậu Nghệ. Động lòng hậu nghệ. Đại dương, tiền nữ không dám. Cái gì mà không dám? Bây giờ nàng là Hằng Nga, ta là hậu nghệ. Dạ đại dương. Nàng cãi lời ta, ta sẽ chém. Đại dương. Chém hết những người có mặt tại nơi đây. À, dạ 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 tâu dân, xin đại dương cho phép. Chúng ta hãy bắt đầu. Nào, chống đầu, nổi lên. À, đó. Trỗi nhạc lên. Như ta là Ngô Chúa. Không, trẫm quên, trẫm hát lộn rồi. Xin lỗi Tây Nương, vậy ta bắt đầu hát lại. Trống nổi lên lại coi. Đó.
hậu nghệ tướng quân hãy thương so phần ma hồng. Đừng bắt thiếp về Đông Di xa mịt mùng thăm thăm. Mm-hmm.
bàn tay ngàn ấp của dây nhân trọn đời ta nhớ mãi ấp ủ hướng đồng về đất rộng xa xôi nơi biết non năm dăm ngàn đất chờ biết tiền đưa lần vui khắp tình si thằng ơi rồi đây trên đường thiên ly ngựa dừng cường uống nước dưới tiền sâu nhìn xuống thu bàn bạc trắng không trời ta chợt nhớ bàn tay ai dây chào khi đưa tiền gió quyện hàng cây núi rừng sơ sang ngựa chậm chân về đầy ấm lá vàng rơi ngập ngừng khi nghe tiếng loài chim xa vọng lại như nỉ non buồn tan khóc chia lìa thằng ta đã nói hết chưa lời ly biệt mà sao nghe quấn nghẹn ở tâm tư ngỡ hồng bình định gió con dừng cơn khoảnh khắc gợi sầu về xa xin từ ta khách tình xa ngàn dặm chia vui cách trở quan hà chàng trở lại đông di sương mù bụi buông xin vĩnh biệt tình quân thằng nga thằng nga đừng bỏ ta một mình trong đơn lẻ thằng nga Dương huynh. Ngự muội. Dương huynh đã làm cái trò gì mà kỳ quá vậy? Ta đang cùng với Tây Nương diễn lại lớp tuồng Hằng Nga hậu nghệ. Ngự muội có thích xem không? Không. Dương huynh là bậc chí tôn, đang bỉnh trĩ thần dân Ngô quốc. Dương huynh phải giữ gìn phẩm cách của một ông vua. Ngự muội định dạy bảo ta đó. Giống y như là tướng phụ. Tướng phụ trọn một đời hy sinh cho sông núi. Ta đã dành cho tướng phụ một địa vị rất cao. Mũi thấy là chưa đủ. Ngự mũi còn muốn ta cư xử thế nào cho phải? Dương huynh phải nghe theo lời tướng phụ. Dương huynh phải đuổi cổ bọn gái đẹp dòng quốc ra khỏi Cô Tô. Không, ta không thể nào nghe theo lời ngự mũi. Tây Thi. Dạ. Trịnh Đan. Dạ. Hãy đến đây. Hãy đến đây với trầm. Đẹp. Đẹp lắm. Ngự muội xem họ có hiền không? Hiền à? Bọn chúng sang đây để đốt Cô Tô bằng sóng mắt. Tiểu muội xem bọn chúng như một lũ hung thần. Lý quan Thái Tể. Dạ, dạ, con tôi đứng đây. Thái Tể. Ông hãy tống cổ bọn chúng xuống thuyền và đuổi chúng về Việt quốc. Dạ, nhưng thưa quận chúa. Không bẩm không thưa gì cả, thi hành mau. Bẩm dân. Ba hi. Kêu nữa. Trời làm hết hồn. Dạ, muôn tâu đại dương. Hãy đưa văn đại phu ra dịch quán để ngày mai tiễn về đất coi cây. Tâu dân. Hãy thể. Còn Trịnh Đáng. Dạ. Hãy giao cho thái giám lo việc nhập cung. Vào cũng di năm canh dò vò tiếng thời gian khắc khoải đời quân vương. Yêu nữ câm miệng lại, đừng dùng lời ngon tiếng ngọt để quyến dụ vương huynh ta. Ngự muội không được vô lễ. Ai nương hãy yên lòng vào cung di, ta sẽ đến thăm viếng nàng thường nhật. Đa tạ quân vương. Đi tất cả rồi, giờ ở lại đây chỉ có hai ta. Hằng Nga ơi, hãy đến đây. Hãy đến đây để ta đưa nàng về đất sơn. Muôn tấu đại dương, còn quận chúa. Ủa, ngữ mũi, em còn chần chờ gì? Sao chưa chịu lui chân? Dương huynh, nhan sắc khuynh thành, nụ cười hồ mị,
đã tước đoạt đi hết tình cảm của Dương huynh. Ta cấm ngự mùi, không được quyền nói gì thêm nữa. Tiểu mũi thà chết đi, chứ không thể ngồi yên nhìn gia dông quốc vương. Ngự mùi, nếu còn thêm một lời, ta sẽ chém bay đầu. Dương huynh hãy xuống gươm đi, để ngàn sao thiên hạ các ghi chuyện ngô dương đắm mê nhan sắc. Quên bỏ nói sống công trình lập quốc các đức tình thâm quyết nhục chia. Sừng nửa nước Thái Hồ sẽ nhuộm đỏ máu quê hương. Ngày đó Dương huynh có tự hối ăn năn thì trời ơi cũng không còn kịp nữa. Chuyện ngô dương đắm say nàng bao tờ đơn ngàn sao lịch sử dần bia truyền. Cho ngự mũi chết tròn thi thể. Cấm vệ quân. Đại dương, nếu đại dương quyết lòng không dung ta cho quận chúa, tiện nữ sẽ quyết cùng chết theo. Ta không cần đến sự cầu khẩn của nàng. Đành rằng quận chúa không cần thiết đến, nhưng tiện nữ không muốn sự có mặt của mình đã gây nên một thảm cảnh đau thương. Nàng cao diệu quá. Nàng muốn chứng minh tình thương và lòng tốt của nàng trước mặt dương huynh ta. Nàng muốn cho dương huynh ta hiểu rằng nàng chân tình cùng Ngô Quốc. Đó là quyền suy đoán của quận chúa. Tiện nữ chỉ mong sao cho quận chúa được an toàn. Ta không cần, ta không cần. Thế nào là ta đã ghét rồi. Ta đã nhìn thấy tận cùng tim mắt của bọn gái diệt sang Ngô. Những lời giả trá đó chỉ làm cho ta thêm tức giận. Thôi, chớ có nhiều lời. Quân, hãy nhốt vào thâm cung đợi lệnh. Dương huynh, đại vương, sự có mặt Tây Thi đã gây cho đại vương nhiều phiền phức. Tây Thi, hãy quên đi việc đó, hãy cùng ta phiêu bạc đến non tiên. Tây Thi. Hãy nhập vào hồn ta thành một khối. Hỡi Tây Thi người.
người đẹp nhất trần gian đến đây hãy đến đây. Chính đáng đã bao lần căn dặn với nhau, chị em mình nơi đất khách tiêu tình thương mau mù, phận tôi thần nhân nghĩa chi làng khắp sau chỉ cho thêm buồn. Từ ngày được Chúa công sủng ai đến nay thì không một ai được phép về người. Lòng ái quốc của người bóng lạnh băng, thì ra tỷ nương muốn nhắc ta nhiệm vụ chúng mình, ta nào có quên đâu. Ta chỉ cần nhắc cái tay thi rằng sai thì để Chúa họ sai, mê thì để tôi họ mê, còn chúng ta thì giây phút nào cũng phải tỉnh. Tây nương ơi, ngọn đèn báo hiệu của truyền bá đang lập lè báo động, bây giờ chị em ta phải lấy câu chuyện sang hướng khác. Nương nương à, ta thấy quan thế tệ hết lòng lo lắng cho nương nương, xin nương nương lưu ý bảo cửu cho người mới phải chứ. Ta thiếu công bình lắm hay sao? Tâu nương nương, nương nương muôn tuổi, nương nương vô tư như qua buổi sớm, ai dám ta than than phiền, ấm sủng của nương nương dung rải khắp cùng. Cho nên đội quan tướng quốc ỷ công ỷ quyền đã bao phen mưu hại nương ế nương mà người vẫn thư tha. Thật nương nương ân đức nhân hậu vô cùng, chớ lọt vào tay nào là lão đã chết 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 mà lão chẳng được toàn thây. Quan thái tể người nói rất hay, đáng lẽ phải cho lão biết tay. Người khác thì đã ghét đắng ghét cay, xin tội cho lão hoài. Lòng ta muốn cho mọi người yêu thương, nương nương nhân đức bao la như trời biển, còn lòng dạ của ngũ tử tư như con muối ruồi. Nương nương mà còn nướng tay thì hạ thần e có ngày. Kìa kìa, Chúa công gia lâm, thần xin tiếp kinh thánh gia. Bình thân. Dạ, dạ thần đáng tuổi chết vì quá sốt sắng cố gắng lo lắng cho an nguy của khanh vô tội mà. Dạ, ta chỉ trách mình sao quá chậm chân để cho tây thi người ngọc phải mỏi lòng mong đợi suốt canh thâu, thấp thỏm đợi chờ e mặt ô mày ơi do vàng sắc hoa, thật là tội lớn của ta để cho dốc ngọc hao mòn hôm đăng mây ngang không mà đầy quân dương cao vời như mặt trời. Bận tâm làm gì đó chẳng muốn khanh nằm giả trong lòng này để khanh phá khanh đền bằng trăm cung điện giảng đền đài trăm sẵn sàng thỏa mãn đài. Muôn tâu mỗi mùa truyền xây một biệt điện, tường cẩm thạch cẩm vàng đoá kim liên, mỗi bước đi nở mỗi đó sen vàng, sang kiến này hợp ý trầm biết bao nhiêu. Tâu thần sẽ ra lệnh khởi công ngay tức khắc. Khoan!
hi chứ rồi, hãy chờ ta khải tố nha. Rồi, kỳ đà tới rồi. Muốn tâu chúa công, ngày xưa thánh nhân đều kiên tử sắc, còn tài sản của quốc gia dành cho nước mạnh quân cường, chứ không phải để dành phụng dưỡng giai nhân. Ta đã quyết, tướng phụ không nên ngăn cản. Nếu bất tuân, ta chém mấy đầu. Quân vương ơi, ngộ tướng quốc ngày đêm dầm sương đồi tuyết, mỗi gươm bén trong về hướng bắc, ngọn cờ Mao rầm rạp đội phương nam, để cô tô bền vững áo vàng. Quân ta hùng, nước ta mạnh, cờ lên phía bắc an thiên hạ, gươm chỉ phương đoài đỉnh lân bang. Ôi một dải Âu vàng rộng rãi thênh thang, chúa công ta sẽ là chúa tể Trung Nguyên. Chúa công ta đã thôi. Dạ, thôi. Ngươi đã làm cho người ngọc của ta châu mài lo lắng. Đi, tất cả hãy lui ra. Hãy bước từng bước nhẹ, nhạc sẽ reo vang mở hội dưới chân nàng. Hả? Hãy tắt hết đèn lồng để quán qua con chìm trong mơ hồ huyền ảo. Chuyện gì nương nương dạy bảo? Ta nghe nói có một nhạc công từ phương nam đến hoàng cung đàn hát, phải không? Dạ muôn tâu, đúng vậy. Nghe lệnh ta truyền cho người nhạc công vào đây cho Tây Thi thưởng thức, nghe chưa? Tâu vâng. Nương nương, nương nương ơi, tin người đến cô tâu là sự thật. Chút nữa đây nhạc Việt sẽ trỗi lên, tình hoài hương 10 năm sông lại. Họ đâu rồi? Mau dẫn đến đây, ta khát khao nghe một điệu hát quê hương, một cung đàn bộ lạc. Kìa, họ đã đến kia rồi. Hỡi nhà công Việt quốc, hãy ngồi sau rèm nắng phim so dây, điệu đàn kia dối giả người nghe, nương nương ta sẽ thưởng ban trọng hồng. Nè, ngồi xuống đó, cúi khuất sau rèm, cắm nhìn lên, ngó dọc, liếc ngang. Ráng đi, ráng phô tài cho ta nở mặt. Nè, Thạch Công Công, bây giờ Thạch Công Công hãy lui ra khách tính, chừng nào có lệnh nó thì hãy vào. Tâu vâng. Nhà công ơi, tiếng nhạc u trầm đã gợi lên bao nhiêu niềm nhớ thương về tận chốn quê hương. Đêm vắng tranh buồn, nghe khúc ca lìa hồng hồ lắng nỗi đau thương. Xa xăm ở nơi chân trời ngậm mùi sầu khúc ca từ ly. Lòng nào
tình sông núi mảnh trăng u sầu buồn yêu anh trở ra thôn muôn hương vẫn mang bên lòng mối hận nước non ngàn năm khắc ghi mãi trong tim này khúc nhạc sầu xót xa lòng ta nương nương ơi khúc nhạc sầu thương có thể làm buồn lòng nương nương trong ngày ly xứ nhưng cũng là một hoài cảm xót xa bao niềm tâm sự để nhắc nhớ cùng ai lời hẹn năm xưa nơi bến cũ trăng sâu vô lành trên sông dục giả buối sao lời tiễn biệt lá ngô đông lá chả rụng ly tan thuyền chở đau thương xa mù cô quất tiếng chèo vua dần khuất dưới màn sương kẻ ở lại nhìn theo hồn ngơ ngẩn người ra đi mất lệ đẫm trăng buồn trên cô tấu đài lại có tiếng đàn não nụt có kẻ nào đã dạo lên mi khúc thương tâm muôn thâu dạ thạch công công dạ thạch công công, công à dạ dạ kẻ hạ thần dập đầu chờ lệnh mà không ngờ khanh mà cũng biết đàn nữa coi kìa sao nhà ngươi rung lên như người mang bão bệnh vậy hả? Hãy dạo lên những khúc bi ai, ta không ngờ ngươi mà lại có tiếng đàn kỳ lạ. Dạ muôn tâu, thần tài sơ tí thiển, dạ mấy ngón đàn mang rợ chỉ làm bẩn tay đại dương thôi. Dạ tội này đáng chết, thần không dám tấu lên đâu. Ta muốn nghe, không lẽ ngươi từ chối? Dạ. Dạ từ chối cũng chết mà không từ thần e cũng chết. Dạ thần đàn tệ lắm. Cứ đàn đàn tệ cũng đàn chưa chi mà rụng cẳng rụng tay rồi rớt phím đứt dây rồi. Muôn tâu tay nương nương truyền đuổi gã đi vì tiếng đàn bi lụy đã làm cho nương nương buồn bực. Thế à, ai khanh ta không thích thì ta cũng chẳng thích nghe. Dẹp dẹp đi cho đánh mắt. Dạ đội ơn đại dương, nghìn lại đại dương. Trời ơi, chút xíu nữa là toi mạng rồi. Tây Thi. Dạ. Hắn ta có điên khùng gì không? Dạ. Có lẽ thạch công công nghĩ tấu đàn để mua vui, không dè lại chuốc sầu, sợ quân dương quở phạt ra nông nổi. À vậy à. Mua vui hay chuốc sầu, miệng ai khanh vừa giả là ta vui rồi. Tây Thi. Dạ. Lại đây với trẫm. Giảng thọ vô khương. Chính đáng. Sao lại giữ gìn khuôn sáo với Tây Thi? Dù trong hoàn cảnh nào, chúng ta cũng là chị em. Từ đất Việt sang Ngô đã mấy mùa lá rơi tuyết đổ, chỉ có mấy chị em quyết nhục thâm tình. Nếu Tây Thi còn nhớ nghĩa chị em, nếu lòng Tây Thi vẫn chưa quên núi sông đất Việt, thì chính đáng này xin quỳ xuống đây. Kìa, chính đáng. Nhưng không phải quỳ dưới một mẫu nghi ngô quốc, mà xin thay mặt cho muôn dân nước Việt quỳ trước mặt Tây Thi, nhắc lại lời nguyện ước ngày
một phút nào quên. Bao nhiêu là đắng cay quốc hận của một dân tộc kiêu hùng từng sống nhục sống oan hèn. Kể từ ngày rời đất Việt sang ngô, bao nhiêu lần lá đỏ tuyết rơi, lời thề phục quốc hôm nào tay thì dường như đã quên rồi. Đối với ta Ngô Dương đặt lòng tin trọn vẹn, ta đâu đành bội vong. Nhưng Tây Thi vẫn e ngắm ngủ say trong vòng tay Ngô chúa. Nhớ ngày xưa thuyền rời bên cũ chở nặng đau thương diễn xưa lưu đàn. Vượt sông Thái Hồ chở năm tích giang, đưa trái Việt về ngũ hồn bần biển. Như thương ai rượu nồng đêm tiễn biệt, chưa chén ly vui căng thẳng biết bao lần. Nở nước tình riêng hồn xưa nghĩa cũ, ta nhớ gây quên ta đã thức trắng. Ta hỏi lòng bao nhiêu lượt trận chiến nào đang tàn phá lòng ta, có ai hiểu được lòng ta. Trinh Đáng ơi đừng nói nữa. Tây Thi chị hãy đừng lại mà nghe em nói, vì chỉ lần này thôi em sẽ không bao giờ nói nữa. Tây Thi chị đã bị lung lạc bởi tâm tình của Ngô chúa, chị đã bỏ rơi nhiệm vụ trong chiều chủ ân cần. Đành rằng Ngô Dương đã thật tình thương mến, nhưng chỉ còn trọng trách lớn lao hơn. Đó là kỳ vọng của quê hương xứ sở, của mọi người giao phó lúc ra đi, để cho nước Việt cờ reo ngày chiến thắng, để cho thành Ngô lửa ngất trời cao. Chỉ tiếc rằng Trinh Đáng sắc hèn mến bạc, mới nửa chừng đã gãi cánh thiên ương, không đền đáp được cho non sông đất nước. Rồi năm xứ khu nơi đất là quê người. Trinh Đáng, Trinh Đáng làm sao vậy? Đừng gọi ngữ y vô ích. Trinh Đáng muốn mất rồi Tây Thi ơi. Trinh Đáng chỉ đừng nhỏ dòng nước mắt. Mạng sống của Trinh Đáng này có nghĩa gì đâu. Hãy vì muôn dân nước Việt, Trinh Đáng này có chết đi cũng được ngậm cười. Về thế giới muôn trùng mà lòng nhẹ tờ mây trời, thù nước đã trả xong, xin hãy nhớ đừng quên. Sinh là để nhắc nhở cho người hờn sông núi hận quê hương. Trinh Đáng, Trinh Đáng ơi, Tây Thi này đắc tội vô cùng, phụ lòng của bao người làm lũy Trinh tỷ nương. Lời trăng trôi hôm nay xin nàng
tác giả ghi lòng. Trinh Đăng xin xin Trinh Đăng Trinh Đăng Trinh Tỷ Nương kìa, nương nương, người người. Rồi, đâu cần thuốc thang nữa, để cho em phải nhọc lòng như vậy. Mùa đông rồi, nương nương cơ hồ như không còn gượng nổi. Đại vương ra lệnh cho các đại thần đi tìm các văn ni từ khắp bốn phương, quyết giành lại với tử thần một nhan sắc. Nương nương hãy uống đi, vì con đường sứ mạng còn mịt mùng dịu dời. Thì ra, ta phải sống vì con đường sứ mạng. Sao ngài Trịnh tỷ nương nhắm mắt lệnh côi kê thúc giục giết ngũ tử tư? Giết ngũ tử tư? Phải, và một khi mặt trời nước Ngô sụp đổ, bóng hoàng hôn sẽ đến với Cô Tô. Và khi răng chiều ngã bóng tịch liêu trên dòm trời Ngô, thì ta lại chứng kiến cảnh máu đổ thay phơi. Đưa hai nước vào lửa đỏ dầu sôi, bắt tính đau khổ vì cuộc can qua. Sáng sớm mì hoàng hôn, vào trưa ấy xế bóng, đại quân kéo đến bên thành, thì bọn ta không ai dùng nữa.
phi của Ngô Chúa. Tướng phụ muốn gì? Tâu Đại Dương đã chính ngày đem Đại Dương bỏ phi triều đình, đã chính ngày đem Đại Dương say dùi trong rượu nồng nhan sắc. Ta là vua, ta không có quyền hay sao? Đại Dương đừng quên rằng sau lưng của Đại Dương kẻ thù đang chờ chức. Việc Cố Tiễn ngày đêm luyện tập binh mã để chờ giờ công phá Cố Tô. Việc Cố Tiễn, việc Cố Tiễn, cứ bại quân đó, tướng phụ mang ra mà hăm dọa ta sao? Giặc bên ngoài giặc vào, giặc bên trong giặc ra mà Đại Dương cho là hăm dọa à? Giặc ở đâu mà giặc nhiều đến thế? Tướng quốc định đặt nước Ngô vào trong lửa đỏ dầu sôi à? Cầm miệng lại tên xú nịnh! Đất Bình dòng Việt quân đang thám tính, giữa cung gì gai diệt chuốc vua sai. Tướng phủ! Nếu ta không hủy đến công trình khai quốc thì chiếc đầu tướng phủ đã rụng mất từ lâu. Và chiếc miệng kia khỏi đắm tiếng nhiều lời xúc phạm đến uy danh của một vị quân vương. Lão thần chỉ vì núi sông nên quyết giữ một lòng ngăn cản đến kỳ cùng những hành động của Đại Vương. Thôi, nên nhớ ta là vua, tướng phụ chẳng có quyền gì. Vua phải có trách nhiệm của mình đối với bờ cõi non sông. Tướng phụ quá lộng ngôn, ta không dung thứ được rồi. Dù chết lão chẳng màng, quyết một lòng chống đối. Xin quân vương dằn trên giận dữ, hãy nghe thần thiết toàn phần. Đừng giết chết tôi trùng mà thần thiết chịu tiên hoàng. Nàng là hồ ly yêu mỹ, ta không cần đến sự che chở của nàng. Nàng là dụ dỗ vua ta vào vòng xa đọa. Nàng là yêu tinh quỷ quái. Tướng phủ xúc phạm đến ta, ta còn dung thứ. Xúc phạm đến ái nương ta, ta sẽ chém bay đầu. Xin phu nhân đừng bao dung che chở nữa, hãy để cho lão được chết bình yên. Linh hồn ta sẽ chứng kiến ngày quân Việt kéo vào Ngô, sẽ chứng kiến Cô Tô thành biển lửa. Môn Tâu Cấm Đại Dương Đấng Phù Sai Cấm Thần Vũ Tử Tư. Ta đã vì Diên Dương không nợ phanh thây bằng Tứ Mã. Đây, chút lâu kiếm cầm lên và tử sử. Cô Phù Sai à, ta không tiếc cho thắng ta, ta chỉ tiếc cho cơ nghiệp Ngô Bang sắp đổ tan tành. Không, còn ta, nước Ngô còn vững chắc. Ta là vua chứ không phải Ngũ Tử Tư. Và đạp lên vương quyền của ta là phải chết. Đại Vương, Đại Vương. Đó, tướng quốc thấy chưa, chống lại uy quyền nhà vua là phải chết. Hãy đi cho khuất mắt ta. Đi thì đi chứ làm gì dữ vậy? Đi. Ngô Phù Sai, ngày trước nhà ngươi bị Tiên Vương phế bỏ, nhờ
có ta ngươi mới nắm được ngôi cao, ta giúp ngươi phá sở đánh diệt quy danh lừng lẫy một góc trời. Rõ ngay vì sông mắt của mỹ nhân, ngươi xuống lĩnh giết một công thần khai quốc. Hỡi ba quân tướng sĩ, khi ta chết đi rồi nhớ cắt đầu ta treo cửa thành Nam, để ta nhìn quân diệt quốc càng vào biên cương dẫm mưa đón nước, máu lửa ngập đầy trên mảnh đất vô to. Thù hận ngày xưa được nghe nuôi dưỡng cho tới bây giờ, sắc ánh mặt trời non sông chìm trong bóng tối, chẳng có con đường nào thoát đi khỏi cảnh khổ nạn tan thương. Rồi mai đây, rồi mai đây xa trường máu lửa, cô diệt giao tranh tàn giờ một công trình đã bao đời, hóa nhập của tiên dương đã một giây. Xác ném xuống sông cho mất dạng. Không, không có quyền nói xử với một vật trung thần.
đã chết vì những lời nói giống như quận chúa vừa rồi. Đừng hăng dọa, ta không sợ, ta không sợ đâu quân Giang Định. Quân thừa lệnh của đại vương đem giam quận chúa. Bà Hi, người dám? Ê lệnh. Không, tướng phụ, tướng phụ. Ngụ tự tư chết đi, ta sẽ làm tướng quốc, uy quyền tột đỉnh. Ta sẽ nắm gọn đôi tay. Ngũ tử tư, giữa ta và nhà ngươi ai là kẻ thắng cuộc? Mượn tao đại dương, mượn tao đại dương, mượn tao đại dương. Bà đi. Dạ. Có điều gì khẩn cấp? Muôn tàu đại dương tham mã từ Bình Vọng về báo tin khẩn cấp, quân Việt đã tấn công biên chất rất hiểm nghèo. Quân Việt giam thâm lấn biên cương Ngô Quốc, cầu tiễn là tên phản bội. Cấp báo tham mã ngoài núi báo tin khẩn cấp. Cho vào. Muôn tàu đại dương, Bình Vọng thất thủ. Thất thủ. Tướng Cấm Thành trong mạng, quân Việt cần tiến quân về quê ly. Ôi, Quề Lý sẽ đến Cô Tô. Bà Hy. Dạ có thần. Khanh hãy cho lệnh tập hợp các tướng, ta sẽ đưa quân cứu viện Quề Lý nội hôm nay. Xin tuân lệnh. Đại vương, câu tiện là phản bội lời hứa, quân Việt dám xâm phạm biên cương. Đại vương ơi, thiếp thần lo sợ quá. Đừng, đừng sợ. Tây Thi, nàng vẫn là nữ chúa ngự giữa Cô Tô. Đừng buồn thảm làm héo mòn nhan sắc. Thần thiếp đây là gái nước Việt, Việt đánh Ngô lòng thiếp rối trăm bề. Không, không, nàng đã là người của Ngô Quốc, vợ vua Ngô phải yêu mến núi sông Ngô. Quân Dương, quân Dương rộng lượng với thần thiếp vô cùng. Tây Thi, cấp báo, cấp báo, an mã chiến trường về cấp báo. Cho vào. Muôn tàu đại dương, Quỳ Lý vừa thất thủ. Lại thất thủ nữa rồi. Ba cánh quân Việt đang tiến cấp đến Cô Tô. Ôi, Tây Đường, quân Việt kiêu hùng, biên trấn lần hồi thất thủ. Ta cầm quân lần này chẳng biết sẽ ra sao. Thần thiếp xin giáng giá về trời cao cho đại dương được bình yên trở lại. Tây Thi, chỉ cần bao nhiêu lời nói đó, ta sẽ quên mệt mỏi giữa trường sa. Ta sẽ gom chiến thắng vào trong gang tấc, để sớm quay về hội ngộ với Tây Thi. Đây chung rượu tiễn quân Dương ra chiến trận, thiếp ân cần dấn tặng đấng hùng anh. Tây Thi, nàng ly đưa tiền thân yêu, ta đang uống cạn trời xanh. Quân Dương chính khí anh hùng, mắt rưng rưng lệ tiếng người.
thanh tắm chiều ở nơi đây tìm thần nói mong chờ. Còn chẳng may ta bại trận, quân Dương Giang trở lại Cô Tô cùng thần thiếp trốn về một phương khác. Tây Thi, Tây Thi ơi, còn nếu rủi ro hơn nữa, trốn xa trường ta gục chết giữa đau binh, thì xin chờ thiếp thần nơi chính xuôi. Tây Thi phù say. Tây Thi, Điện Tông xuất quân đang dục dạ, tướng sĩ ba quân đã chờ đợi ta lên đường. Quân Dương, xin bái biệt quân Dương. Hãy cô chờ ta, Tây Thi nhé. Ngọn dưới mưa đêm. Ôi mưa dầm sùi sục, quân sĩ khổ ải biết bao nhiêu. Trên thành quân Ngô ước lạnh không dám rời chỗ đứng. Dưới thành quân Diệt nhung nhúc nổi liêu biêu. Mấy đêm liền mưa chúa ngủ chẳng yên, dầm mưa gió trải thân ngoài mặt trận. Chị Thi Thi, nỗi đêm nay quân ta sẽ công thành. Nỗi đêm nay quân ta sẽ công thành. Dân và Phạm Đại Phu chỉ huy đoàn quân sông thủy, dùng bè cây to mượn nước mạnh phá thành. Nhưng với ta ai sẽ là quân mình? Phạm lại đó, phù sai đây. Ôi thật là vô nghĩa. Ngộ tương quốc hồn chưa siêu thoát, tiếng khóc than tàn nát giữa mưa dầm. Một thoáng qua như tiếng quỷ khóc gọi hồn, tiếng than to nhỏ chậm chờn. Trời chưa cạn xét nỗi ức quang, xót xa não nùng xé tim gan. Trách hờn nguyện rủa Ngô Dương, phương ta mất cả tinh thần. Cuộc chiến này sẽ tổn thương, đó là đòn tâm não của quân ta. Quân Ngô sẽ mất tinh thần, Ngô Dương hối
bị diệt quốc tru di, Ngô Phù Sai không quan nặng, mà 3 năm giữ ngựa Câu Tiễn mang nặng thù sâu. Ta không muốn bào chữa cho Ngô Vương, nhưng sự thể này khiến lòng ta bất nhẫn, ta sẽ nói lại với quân vương. Quân vương ơi, bây giờ Tây Thi cùng con đuổi xua quân vương nữa. Khi
nàng phải bình yên mà trở lại quê để nuôi dưỡng những giấc mơ đầy kỷ niệm. Quân Dương ơi, Tây Thi không tuổi xuân, Quân Dương thì Quân Dương đừng bắt Tây Thi rời nơi đây nữa. Dẫu cho ngàn nga không luyến lưu tình hồng ngày thì cũng còn vết tích của ngày xưa. Ngày xuân thuyền rời tổ quốc sang hôm, Tây Thi thù ghét Quân Dương hơn ai. Rồi một ngày hai ngày hân cần sáng sớm bóng con tim thay đổi lạ thường, Tây Thi dần dần quên đi người yêu cũ, đã gục đầu đưa tiễn lệ tràn mi. Nó là ai? Là người mang quân vào cô tô chức nhất, quyết một lòng tìm lại bóng người xưa. Người đó là ai? Phạm Lại. Phạm Lại. Không, ta không tin. Tây Thi là của ta. Tây Thi là của ta. Ta quyết giữ gìn Tây Thi đến hơi thở sau cùng. Phạm Lại. Phạm Lại dám yêu người ngọc của ta, dám xúc phạm Tây Thi, ta phải giết người, ta phải giết người. Phạm Lại. Đại Dương, Đại Dương. Tây Thi khi trận chiến chương tàn, mười mấy năm thương nhớ giờ thương ngộ nghe một lần, đường từ Việt sang ngô nhớ thương xa dân, chỉ cách một thương thành mà sao tâm tận nghe mồ xa. Cúi rạp người trên chiến mã huy mau, đạp xác quân binh giữa đường xa dốc hiểm, nhìn cô tô chắp chờ trong biển lửa, chỉ sợ gương giáo vô tình không tiếc ngọc nghe thương. Thần mã ơi hãy đưa ta kịp đến nơi. Tây Thi ơi sáng đợi chờ mười mấy năm xa cách chúng mình giờ tái ngộ, mười mấy năm dài nhớ thương chờ đợi dòng nước tìm đường dời dời tôi xa. Ta tưởng như nàng đang xôi bóng nước Thái Hồ, hận mình không ở cô tô để đêm đến dỗ giấc người mình yêu. Kìa lửa đã dương lên trên cô tô đầy cao ngất, biết ta có còn đến kỷ thay không. Chiến mã ơi hãy dâng thân vào chốn lửa hồng, sông thành rước lụy cho nàng gặp ta. Ta
bạn đại ca của em đây. Cô bé hãy an lòng. Đại ca đến đây vừa kịp lúc. Kìa, lửa đã bốc cao, cô Tô Đài nghiêng ngả. Tây Thi, ta sẽ đưa nàng thoát vòng nguy hiểm. Tiểu ba, đại ca hãy dừng lại đó để mà Tây Thi. Em sẽ cùng với cô Tô Đài nhờ ngọn lửa hồng đưa về chốn thiên tu. Cơn mưa xuân đã đem dòng nước về lại với tiền đường, và trong lòng đại ca còn sáng mãi một dần trăng. Tây Thi, đại ca sẽ đưa em về bên mộng. Tây Thi, hãy đợi đại ca. Đại ca, đại ca dừng lại đó. Đại ca bước tới, em sẽ quỳ mình trước mặt đại ca. Đại ca ơi, Tây Thi không còn con đường nào khác hơn là cái chết. Ra đi vì nước, dấn thân vì nước. Đại ca vẫn trọn tình mà em đã phụ tình. Với Ngô Phù Say, em đã tiếp tay làm tiêu tan sự nghiệp của chồng. Em không thể đem tâm thân quen ô này về với đại ca. Để đạp tả tâm lòng trời bể, xin đem cái chết này để đáp những tâm tình tri ngộ. Xin hướng về phương Nam, một lại này ta tôi cùng đất Việt. Một lời này đáp tạ tình của đại ca, và một lời này xin gửi Phù Say. Quân Dương, Quân Dương ơi, xin chờ thần thiếp dân tiên đại ca. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
ta đẹp bao ước mơ. Người ta đi tình thêm tấm nồng, dẫu xa cách ta luôn có nhau, lòng ghi khắc tâm chân tình ai. Thuyền ra đi có biết bên tình, luôn luôn nhớ về con thuyền cùng bao ước mơ. Lòng anh nhớ Trữ La Đen.